Tiếp tục thì con mèo với hát xin chào tất cả các bạn đến với channel của mèo với hát của mình nha. Thì hôm nay có một bài nhạc nữa là bài rumba nha các bạn ơi, tức là bài chót chao duyên, mời tất cả các bạn lắng nghe với tiếng hát con mèo của mình luôn nhé.